Còn đây là đường Lương Trang anh chị, ngoài kia là Bến Đông, vô đây khoảng 100 m 200 m rồi tới cầu 41 Lương Trang, có nhà màu xanh anh chị, đó hẻm lưng nhà mình, đó đường Lương Trang anh chị, màu xanh như mình. Đó, đây Bến Đông vô 200 m tới hẻm 41 chỗ nhà màu xanh ha, rồi chạy vô nhà nha anh chị, hẻm 41. Đây, thẳng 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 thẳng. Mình đã có bạn, rồi tới qua nữa.